Có những bông hoa nở khi bình minh vừa chạm tới. Có những người tìm thấy ánh sáng của mình từ rất sớm. Nhưng cũng có những hành trình cần thêm thời gian để lắng nghe, để cảm nhận và để tìm thấy điều thực sự thuộc về mình. Như Gardenia, một loài hoa trọn nở rộ giữa màn đêm, gửi trọn hương thơm thanh khiết vào tầng không đêm hè. Và khi hương hoa thức giấc, cảm hứng cũng bắt đầu nở rộ. Khoảnh khắc tỏa sáng sẽ tới khi bạn sẵn sàng, và không cần đúng thời điểm của ai khác, chỉ cần nở rộ theo cách riêng của mình. Gardenia Cerise chưa bao giờ là quá muộn để tỏa sáng.